Xin chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn cách sử dụng màn hình xe nâng FB25-12 của Komatsu. Xe nâng này là xe nâng điện dành cho người thợ kỹ thuật. Đầu tiên các bạn muốn sử dụng tốt màn hình cũng như sửa chữa để được sửa chữa xe được tốt, hiệu quả, các bạn phải sử dụng hiệu quả màn hình. Đối với các loại xe FB25-11 hoặc FB15-12 các bạn phải sử dụng tool đặc biệt, nhưng đối với xe FB25-12 này các bạn không cần phải sử dụng tool đặc biệt nào cả ngoại trừ màn hình. Các bạn khai thác màn hình và sử dụng màn hình một cách hiệu quả thì các bạn sẽ sửa được tất cả các lỗi của xe FB25-12 này. Đầu tiên tôi muốn giới thiệu với các bạn cách vào màn hình. Để vào được màn hình, các bạn ấn phím F8, giữ và ấn F1, F2, F3. Chúng ta sẽ ra được một cái màn hình. Màn hình là màn hình tổng thể. Chúng ta có thể sử dụng một cách hiệu quả các thông tin ở trong màn hình này. Ở đây tôi xin giới thiệu qua với các bạn là các phím nút chức năng ở phía dưới. F1 là để đi lên, F2 đi xuống, F3 để quay sang màn hình ban đầu và F4 để xác nhận. Đấy, các bạn chú ý. Còn đây là các nút về phím chức năng và bên phải thì từng đến hạng mục tôi sẽ giới thiệu với các bạn. Tôi xin nhắc lại, F1 để đi xuống, F2 đi lên, F3 quay lại màn hình, F4 thì chúng ta xác nhận. Như vậy chúng ta sẽ có tổng số, chúng ta có đối với hạng mục đầu tiên, đó là hạng mục monitoring, thì chúng ta sẽ ấn hạng mục monitoring thì chúng ta sẽ biết được tổng thể toàn bộ thông tin của xe trên màn hình bằng cách mặc định cho sẵn, tức là default. Các bạn có thể xem xét hiện trạng của xe tại thời điểm bây giờ nó là như thế nào, thì các bạn sẽ ấn vào hạng mục đầu tiên, đó là monitoring. Hạng mục thứ hai tôi xin giới thiệu các bạn đó là hạng mục về equipment information. Đối với equipment information thì các bạn ấn xác nhận F4 vào đó thì các bạn cũng sẽ tìm được là thông tin về toàn bộ của AdQui, ngày sản xuất, năm sản xuất, số series. Tiếp tục hạng mục tiếp theo đó là hạng mục về battery information. Hạng mục này nói cho chúng ta biết đó là các thông số về AdQui, thời gian sạc của AdQui, thời gian cân bằng của AdQui, tổng thời gian tạp và tổng thời gian tiêu thụ nhiên liệu, tiêu thụ năng lượng của AdQui, chúng ta có thể biết được. Hạng mục thứ tư đó là hạng mục về monitoring customer. Cái monitoring customer này, custom này nó khác với monitoring predefined. Các bạn chú ý, monitoring custom tức là chúng ta muốn xem cái gì thì chúng ta kiểm tra cái đó. Còn monitoring predefined này thì nó mặc định cho chúng ta xem thì chúng ta phải giờ nó trình bày hết cho chúng ta. Còn monitoring custom là chúng ta xem cái gì chúng ta chọn được cái đó. Chọn được mấy cách nào? Ở đây chúng ta cũng có F4 đi xuống, F2 đi lên, F3 quay vào màn hình và F4 nó xác nhận. Và cái này là để đi sang bên phải, F7 sang bên phải và F6 là chúng ta sang bên trái, đúng không ạ? F8 để ấn ID. Ở đây thì chúng ta muốn xác nhận thì chúng ta di chuyển F1, F2 vào các con trò chúng ta xác nhận, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ được các hạng mục để chúng ta theo dõi. Cũng bằng một cách khác, chúng ta có thể là nhập ID, tức là nhập cái số mà chúng ta nhớ. Ví dụ một cái số là ở đây là 31702, tức là volt của của accelerator chẳng hạn, của chân ga chẳng hạn. Thế thì chúng ta nhập 31702 vào đây bằng cách là chúng ta ấn cái ID F8 này vào đây và chúng ta cũng ấn di chuyển, ấn sang trái, ấn sang phải F7, F6 và chúng ta ấn lên, ấn xuống F1, F2 và chúng ta sẽ được là con số 3172 và chúng ta sẽ nhập vào và chúng ta sẽ xem được. Ví dụ ở đây là 3022 battery volt của AdQui là bao nhiêu, đúng không ạ? Và chúng ta như vậy thì chúng ta cũng nhập được vào để chúng ta xem một con số. Bởi vì đối với cái màn hình customer, monitoring customer ấy, chúng ta cần xem cái gì chúng ta mới nhập số đó thôi, đỡ mất thời gian cho chúng ta. Hạng mục thứ 5 đó là hạng mục Abnormality Recorder, tức là hạng mục lỗi. Đối với thợ vận hành thì các bạn chú ý, các bạn hay dùng nhất loại này đây.
Loại này thì chúng ta đó là lỗi. Lỗi thì các bạn muốn kiểm tra lỗi chúng ta thì chúng ta có chúng ta ấn vào đây thì chúng ta sẽ kiểm tra được là gì, có 2 loại lỗi. Đối với dạng kỹ thuật thì các bạn sử dụng cái chức năng này để các bạn kiểm tra lỗi của chúng ta là loại lỗi gì để các bạn để đi sửa đó. Lỗi thứ nhất là lỗi gì, lỗi ở đâu, xảy ra khi nào, và chúng ta nó ở vị trí nào và chúng ta đi sửa nó, đúng không ạ? Và chúng ta thay thế. Lỗi đầu tiên đó là lỗi gì, về cơ khí chẳng hạn. Các bạn ấn vào lỗi cơ khí thì chúng ta sẽ có các thông tin về lỗi cơ khí nó hiện lên. Ở đây các bạn chú ý là toàn đây là các hồ sơ về lỗi hay lịch sử về lỗi nó xảy ra từ ngày mùng 1, ngày mùng 2, ngày mùng 3, ngày mùng 4 tháng 4 chẳng hạn. Ở đây là nội dung lỗi, tên lỗi là gì. Và khi mà chúng ta di chuyển con trỏ F1, F2 vào đây thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ hiện lên thông tin lỗi của chúng ta ở đây. Ở đây là nội dung lỗi, đây là số lần xảy ra đầu tiên, đây là số lần xảy ra cuối cùng, số giờ xảy ra ở cuối cùng, và đây là số cái thời gian mà nó xảy ra cách đây gần nhất, đúng không ạ? Đấy, các bạn chú ý như vậy là chúng ta biết được thông tin của từng lỗi một. Ở đây đối với lỗi điện các bạn chú ý, đối với lỗi cơ khí, xin lỗi, đối với cơ khí thì các bạn không thể xóa được. Thường bộ lỗi của chúng ta nhớ khoảng độ 20 lỗi. Sau khi mà nó đủ 20 lỗi rồi thì tự nó sẽ bộ nhớ tràn, tức là nó chỉ giữa 20 lỗi gần nhất thôi. Các bạn chú ý. Tiếp theo chúng ta sang đến hạng mục thứ hai của lỗi, đó là hạng mục về lỗi điện. Khi các bạn di chuyển con trỏ xuống hệ thống lỗi điện thì nó cũng hiện thị ra cho chúng ta nội dung của lỗi, lịch sử của lỗi ra làm sao và nội dung của từng lỗi như thế nào. Ở đây đối với lỗi điện thì các bạn, tôi muốn chú ý với các bạn đó là gì? Đối với lỗi điện thì các bạn có thể xóa được. Nếu các bạn muốn xóa hết thì các bạn ấn clear F8 thì nó sẽ xóa hết. Còn trong trường hợp các bạn ấn xóa từ một cái thì chúng ta ấn từ một cái và chúng ta ấn xóa enter, đúng không ạ? Như vậy tiếp theo hạng mục tiếp theo đó là hạng mục maintenance time the reset. Maintenance time reset. Ở hạng mục này các bạn khi các bạn ấn cái này thì nó sẽ hiển thị cho chúng ta một cái màn hình về maintenance time reset. Chức năng của maintenance time reset để làm gì? Đó là khi các bạn thay lọc dầu thủy lực, dầu cầu, hoặc lọc dầu thủy lực, hoặc là lọc dầu cầu, hoặc là nút thông hơi. Sau khi đó các bạn phải reset lại. Sau khi thay lọc xong rồi các bạn reset lại để mục đích làm gì? Để khi đến thời gian đó thì nó lại báo cho chúng ta biết là chúng ta hết thời gian đó, chúng ta phải đi thay đi. Sau khi sửa thay chúng ta lại reset lại tiếp, đúng không ạ? Tiếp tục hạng mục tiếp theo đó là hạng mục số 7, đó là maintenance recorder. Maintenance recorder chức năng của nó để làm gì? Để hiển thị cho chúng ta toàn bộ các thông số về bảo trì bảo dưỡng của chúng ta. Ví dụ như dầu thủy lực, dầu phanh, dầu cầu, lọc dầu thủy lực và nút thở dầu thủy lực là như thế nào. Ở đây là số lần thay thế là 1, thời gian thay thế gần nhất là 3,3 giờ, và current tức là cái số thời điểm hiện tại, đúng không ạ, là bao nhiêu đó. Thì ở đây các bạn cũng như vậy. Sang đến hạng mục tiếp theo đó là maintenance mode setting. Maintenance mode setting thì ở đây các bạn chức năng của nó làm gì? Để chúng ta đặt lại cái chế độ bảo trì bảo dưỡng theo phù hợp với tình hình thực tế. Ví dụ như là đối với dầu, thứ nhất là đối với maintenance mode chẳng hạn, các bạn không cần thiết các bạn phải theo dõi về chế độ bảo trì bảo dưỡng thì các bạn tắt nó đi. Các bạn ấn on hoặc các bạn ấn off, các bạn tắt nó đi để cho chúng ta không quan tâm nữa, nó sẽ không báo lên trên màn hình xe nữa. Còn trong trường hợp các bạn muốn quan tâm thì các bạn đặt maintenance load time set. Như vậy là load time set thì của chúng ta đặt, ví dụ ở đây là cứ 30 giờ thì nó sẽ báo cho chúng ta biết, đúng không ạ? Đấy. Và ngoài ra chúng ta có thể đặt lại các chế độ cho từng loại hạng mục một theo phù hợp với tình hình thực tế của chúng ta là bao nhiêu, đúng không ạ? Như vậy chúng ta có thể đặt lại giá trị, ví dụ như dầu của chúng ta là kém chất lượng, chúng ta sẽ đặt đi là hay từ 500 giờ chúng ta giảm xuống là 250 giờ. Ví dụ thế. Hạng mục tiếp theo đó là hạng mục số 9, đó là hạng mục phone number empty. Phone number empty để chúng ta read tinh và charging phone number của chúng ta vào. Mục đích điểm gì? Để khi có lỗi thì cái số điện thoại nó hiện lên trên màn hình và người thợ vận hành người ta sẽ nhìn vào đó để người ta gọi theo cái số đó để cho người quản lý xe hoặc người sửa chữa xe có trách nhiệm để biết, để thông báo một cách để sửa chữa xe một cách hiệu quả nhất, đúng không ạ? Và ngoài ra
Các bạn cũng có thể sử dụng cái user limit password reset, các bạn có thể đặt lại được. Hạng mục tiếp theo đó là hạng mục default. Default tức là gì? Mặc định. Ở đây default, trong hạng mục default chúng ta có rất nhiều những cái hạng mục tiếp theo ở trong cái default đó. Thì ở đây vì thời gian có hạn nên tôi chỉ giới thiệu qua cho các bạn thôi. Ví dụ như ở đây trong cái default, hạng mục đầu tiên đó là hạng mục change power. Change power thì chúng ta cũng có thể cài đặt lại, một cái là valid và cái là invalid, là có giá trị và không có giá trị. Hạng mục thứ hai là load checker setting cũng như vậy, đúng không ạ? Như vậy cái hạng mục default này tức là hạng mục để mặc định các bạn có cần mặc định hay không, hoặc các bạn điều chỉnh theo thông số của các bạn, đúng không ạ? Thì các bạn sẽ sử dụng xe một cách là theo các tính năng của xe theo cái ý muốn của các bạn. Hạng mục tiếp theo đó là hạng mục 12, đó là adjustment. Adjustment ở đây thì khi các bạn ấn adjustment ấy, thì các bạn ở F4 adjustment thì nó hiện lên các màn hình phụ của các bạn, đó là có rất nhiều các adjustment ở phía trong, và các bạn có thể xem ở bảng ở đây nó có khoảng độ gần 15 hạng mục đó. Đấy, thì chúng ta sẽ điều chỉnh các đường đặc tính của soft start hoặc là accelerator characteristic hoặc là FA parking Giganther power hoặc parking generative power hoặc accelerator power, tức là các đường đặc tính của bản đạp cần ga, của phanh, của cần gạt tiến lùi, hoặc là cần chân ga, hoặc là setup về khi mà chúng ta đi xuống dốc, phải tóm lại như vậy, đúng không ạ? Các attachment các bạn có thể xem được, điều chỉnh được theo cái ý nguyện của các bạn, đúng không ạ? Các bạn thể xem đây là đường đặc tính của mô tô, đây là đường đặc tính của Gauge controller slope, đúng không ạ? Đây là đặc tính của phanh, thời gian đặt phanh, rồi đặc tính của cần nâng, các bạn có thể ra được. Và attachment 1, attachment 2, attachment 3, như vậy là các bạn có thể điều chỉnh được mọi các thông số của xe liên quan đến máy. Và mục tiếp theo đó là hạng mục công chắc. Chúng ta có thể đặt vào hạng mục công cắt để chúng ta để xem. Ở trong này thì nó cũng có 3 hạng mục nhỏ, đó là terminal và GPS và modem. Các bạn cũng xem từng hạng mục một. Ở đây các bạn có thể xem các thông số đầy đủ và các cách giao tiếp như nào của hệ thống modem. Hạng mục cuối cùng tôi muốn giới thiệu với các bạn trong cái menu service này, đó là hạng mục service video, service messenger. Cái này là tin nhắn để giao tiếp giữa máy với người thợ vận hành cũng như là người chủ hay là người thợ kỹ thuật, để chúng ta biết được là máy tình trạng ta như nào. Một cái chú ý đối với cả màn hình của service thì tôi xin giới thiệu các bạn. Ở đây trên màn hình khi mà các lỗi xuất hiện trên màn hình thì thường là, ví dụ ở đây là màn hình của chúng ta là lỗi N03, đúng không ạ? Thì nó sẽ vì lỗi thì chúng ta chỉ có 4 loại lỗi: N01, N02, N03 theo mức độ tiêu diệt tăng dần. N04 tức là dừng máy ngay lập tức và đi kiểm tra. Cái thứ 03 là dừng máy ngay và di chuyển chỗ an toàn, được kiểm tra. N02 là từ liên quan quá nhiệt, chúng ta mới dừng, chúng ta tắt rồi chúng ta lại nạp tiếp. N01 thì liên quan đến vấn đề quá trình bảo dưỡng. Như vậy là đối với N03 thì ví dụ ở đây N03 các bạn sẽ thấy là khi ở đây thì chúng ta ấn vào F3 thì ở đây nó sẽ hiện lên nội dung lỗi, còn ở phía dưới là báo chúng ta biết là hành động của ta như nào. Ví dụ ở đây là dừng máy ngay lập tức và chúng ta có biện pháp xử lý trở về như nào. Đối với N03 chẳng hạn, ví dụ thế, thì ở đây nó cũng thể khi mà chúng ta ấn thì như vậy là chúng ta có thể xem cái nội dung của lỗi chúng ta xảy ra làm sao, đúng không ạ? Và nói tóm lại, tôi đã giới thiệu với các bạn với cách tổng thể về nội dung lỗi cũng như là cách xử lý sử dụng màn hình của FB xe lơ điện FB25-12 của Komatsu dành cho người thợ kỹ thuật. Một lần nữa xin trân trọng cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mọi đóng góp thắc mắc xin gửi về địa chỉ lợi.komatsuvietnam@gmail.com. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin hẹn các bạn ở các video tiếp theo. Các bạn có thể đăng ký kênh này để các bạn nhận được nhiều các kiến thức cũng như về cách xử lý lỗi của xe Komatsu Việt Nam.
hoặc các thông số về xe Komatsu Việt Nam. Xin chân thành cảm ơn.